Chào các ông, hôm nay chúng ta sẽ làm một phép thử cực kỳ điên rồ, bốc ma vương slime Rimuru Tempest ở giai đoạn cuối Light Novel, cái tầm mà lão đã thành vị thần tối cao. Thích thì xóa sổ hay kiến tạo lại DaVTR hàng vạn lần để ném vào thế chỗ của Sukuna trong cái video so sánh của kênh Lười Review. Để xem khi cán cân sức mạnh nhảy vọt từ phạm vi vật lý sinh học của thế giới chú thuật lên thẳng cấp độ khái niệm DaVTR, các siêu nhân và Kamen Rider sẽ xoay sở thế nào nhé. Đầu tiên là phe thời đại Heian với Garanger, Garo và các Oni. Trong video gốc, nhóm này được đánh giá rất cao vì sự tương thích bối cảnh âm dương thuật và khả năng kết giới phong ấn. Nhưng khi đối đầu với Rimuru, cửa thắng của họ bằng không. Các siêu thú của siêu nhân Gao hay thuật thức của Oni sẽ bị kỹ năng Azathoth nuốt chửng vào không gian ảo ảnh trong một nốt nhạc mà không gặp bất cứ trở ngại nào. Còn dắt ma giới của Garo với giới hạn 66,60 giây thì đúng là một trò đùa. Thần chí Hexiel chỉ cần một cái liếc mắt là phân tích xong cấu trúc năng lượng của bộ giáp. Rimuru thậm chí chẳng cần rút kiếm, cứ bật phòng hộ tuyệt đối lên đứng im cho Garo chém, chờ hết thời gian là xong đời. Sang đến cặp đôi bất tử và tốc độ là Blade và Phaiz. Kịch bản cũ là Phaiz bật Axel chạy với vận tốc ánh sáng để chim mồi cho Blade lao vào phong ấn Sukuna vào lá bài Joker. Nghe thì hay đấy nhưng gặp Rimuru thì lỗi kỹ thuật ngay từ giây đầu tiên. Rimuru sở hữu khả năng thao túng thời không, cậu ta chỉ cần đóng băng thời gian là tốc độ của Phaiz biến thành vô nghĩa, còn sự bất tử mang tính khái niệm của Blade. Azathoth của Rimuru không giết người theo cách thông thường, nó nuốt chửng và xóa sổ luôn khái niệm tồn tại của đối thủ. Blade sẽ bị giam giữ vĩnh viễn trong không gian cô lập, bất tử đến mấy cũng chịu chết. Đối với đội Bokinger và kho cổ vật Precious thì mọi chuyện còn hài hước hơn. Fan từng phân tích Bokinger có thể dùng cổ vật để triệt tiêu chú lực của Sukuna. Nhưng với Rimuru, nếu họ dám kích hoạt cổ vật thay đổi thực tại, CL với tốc độ xử lý vượt siêu máy tính hàng triệu lần sẽ quét qua, giải mã, sao chép sạch sẽ, rồi tối ưu hóa nó thành kỹ năng của Rimuru luôn. Đội Bokinger không những không làm khó được ma vương mà còn vô tình tặng kèm cho cậu ta một kho cổ vật mới. Đến bộ đôi ma mãnh Decade và Dient, trận đấu bắt đầu bước vào ngưỡng hủy diệt đa vũ trụ. Decade Rotrangma có thể gọi tất cả các trạng thái tối thượng của Rider khác và bất tử nhờ ký ức. Nhưng Rimuru lại có một lợi thế tuyệt đối là có người chơi hộ, chính là CL. Trong khi Decade phải tự tư duy để chọn bài ra chiêu, CL đã tính toán trước hàng triệu kịch bản, đọc vị mọi thẻ bài của Decade và đưa ra phương án khắc chế hoàn hảo nhất. Thêm vào đó, lượng năng lượng hư vô áp đảo của Rimuru sẽ nuốt chửng mọi đòn xóa sổ thực tại của Decade. Kèo này lệch hẳn về phía Slime. Cuối cùng là nhóm các vị thần lãnh địa gồm Odin, Game và Gats. Đây là nhóm duy nhất tạo nên một trận chiến đúng nghĩa. Vì chúng ta đang đặt các vị thần tối cao của hai thế giới đối đầu nhau. Odin có thế giới gương đảo ngược quy luật và thẻ reset thời gian, nhưng Rimuru vốn đã tự do đi lại giữa các thế giới song song và có CL ghi nhớ xuyên thời gian nên trò lùi thời gian vô tác dụng. Game có khu rừng Helheim nhưng cũng sẽ bị Rimuru nuốt chửng vào hư vô trước khi kịp làm gì. Đỉnh cao nhất là Geats với quyền năng viết lại luật chơi của thế giới. Nếu Geats ra luật vô hiệu hóa kỹ năng của Rimuru, đây sẽ là cuộc chiến về ưu tiên khái niệm. Tuy nhiên, sức mạnh của Geats bị giới hạn trong vũ trụ anh ta quản lý, còn Rimuru sở hữu nguồn năng lượng tích lũy đủ để kiến tạo đa vũ trụ hàng vạn lần. Lượng năng lượng hư vô khổng lồ của Rimuru kết hợp với khả năng lách luật của CL sẽ bẻ gãy hệ thống luật của Geats. Vậy câu hỏi đặt ra là, phe Tokusatsu có ai đủ trình thâu tóm được Rimuru cuối chuyện không? Câu trả lời là có, nhưng đếm trên đầu ngón tay và bắt buộc phải là những thực thể thao túng cốt truyện và nằm ngoài logic. Ứng cử viên số 1 là Omazio, vị vua thời gian có thể phá hủy và tái tạo lại toàn bộ các thế giới Rider bằng một ý nghĩ, người có thể xóa sổ sự tồn tại của Rimuru khỏi lịch sử từ trước khi cậu ta kịp chuyển sinh. Kèo Omazio vs Rimuru sẽ là 50-50, tùy thuộc vào việc khái niệm của bên nào được ưu tiên cao hơn. Người thứ hai là Kamen Rider Saber, ở trạng thái nắm giữ sách sáng thế Wonder Almighty. Người có quyền năng viết lại đoạn kết của mọi câu chuyện, biến sự hủy diệt của Rimuru thành một trang sách giả tưởng. Còn về phe Super Sentai, dù accurate hay sức mạnh tổng hợp của các chiến đội có mạnh đến đâu, thì do bản chất dựa trên kết nối và niềm tin tập thể, họ rất khó solo lại một khái niệm tối cao độc lập như Rimuru. Tóm lại, nếu thay Sukuna bằng Rimuru, toàn bộ các cặp đấu trong video từ thế cân bằng đều biến thành màn ao trình tuyệt đối của ma vương Slime. Chỉ có những ông thần tối cổ đứng đỉnh tam giới của nhà Kamen Rider như Omazio hay Saber mới đủ tư cách ngồi chung mâm để đấu một trận ra trò với cậu ta mà thôi.